Quý vị thân mến, nói thật là càng ngày thì là Quang Bảo và chị Cát Tường đều rất là mong đến với thời gian của chương trình Yêu Là Cưới. Bởi vì ở đó chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ các cặp đôi, sẽ được lắng nghe những câu chuyện của họ, những kinh nghiệm của họ sẽ giúp cho chúng ta có thêm được những lựa chọn cũng như là những quyết định sáng suốt trong tình yêu của mình. Cái là em đi vô quay mặt ra, các bạn nhìn em nè, nhìn mà nhìn dạng như là bằng con nửa con mắt hả chị. Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng nhau chào đón cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Wow. Mời em. Em xin chào chị Cát Tường, chào anh Quang Bảo cũng như chào tất cả các quý vị khán giả đang có mặt ở trường quay ngày hôm nay. Em tên là Thảo Nhi, em đang làm giáo viên mầm non và đây là chồng tương lai của em. Trời ơi, cái giọng của cô giáo thiệt là dễ thương quá. Em tên là Thanh Bình, hiện là nhân viên kinh doanh của công ty tài chính. Em bao nhiêu tuổi và quê hai em ở đâu? Dạ hiện tại thì em là 25 tuổi và em đang sống ở thành phố Hồ Chí Minh, nhưng mà quê gốc của em là ở Long An. Dạ, còn em là 22 tuổi, em cũng đang sống ở thành phố nhưng quê của em là ở Bến Tre. Hai bạn gặp nhau trong trường hợp nào? Hồi đó là em vừa làm sinh viên, vừa đi học và vừa đi làm. Thì em làm thêm ở một quán trà sữa. Bạn của anh Bình là ông chủ của em. Dạ, thế là anh Bình thì ngày nào cũng đi qua quán hết. Thì lúc đầu thì ấn tượng thì em rất là ghét. Sao ghét, người ta mặc đẹp trai gì ghét? Thì vậy là chị, bởi vì bạn em thì nó mở quán, em qua âm phụ nó là chuyện bình thường. Cái em thấy là bé nhân viên nó xinh, cái bắt đầu em mới ghẹo. Chắc ghẹo mà kiểu cà rỡn không nghiêm túc cho nên người ta mới ghét chứ gì đúng không? Dạ đúng rồi chị. Em thì thật em hay giỡn lắm, nhưng mà tại vì có một lần là em cũng bưng nước đồ phụ, rồi cái cuối cùng em bưng nước ra em cất vào, bạn mới hỏi em là để đó đi em rửa cho anh. Cái em mới trả lời là một câu người ta gọi là trất quớt á chị. Em nói là anh đâu ý vậy mà em đâu. Cái là em đi vô quay mặt ra, các bạn nhìn em nha, nhìn mà nhìn dạng như là bằng con nửa con mắt hả chị. Kinh bỉ á đúng không? Rồi các bạn bắt chuyện với nhau như thế nào? Khoảng cỡ mấy tuần sau thì ở cái quán mà em làm á, ông chủ mới tổ chức một buổi party ở quán. Thì ông chủ cho tụi em đi hát karaoke với nhau. Quán thì... đông nhân viên không? Dạ đông, khoảng cỡ là hôm đó đi là cỡ gần 10 người. Ai cũng ngồi hát say sưa, nhưng mà chị hát nguyên buổi tối luôn, là hát tới sáng luôn. Nhưng mà một hồi mọi người mệt hết rồi, còn có một mình em với anh Bình ngồi hát à. Hai đứa em hát tới sáng. Và tôi hát xấu ai có nơi điều chi. Hai đứa em dai đó. Dạ. Chúng ta gọi là người lì đó chị. Nhưng mà cuối cùng em lại phát hiện một cái hay nữa là bạn hát rất là hay. Thì thành ra đó thì bắt đầu em mới xin số điện thoại, rồi bắt đầu bắt chuyện ngồi nói chuyện, và từ đó bắt đầu mới nói chuyện, mới quen với nhau. Là hết ghét nhau rồi hả? Dạ đúng rồi. Hết. Nhưng lúc nào mới là gọi là hẹn hò chính thức cái mốc để mà hai người quen nhau, hay là có tỏ tình gì với nhau không? Có cái dấu ấn nào không? Thì sau khi mà quen nhau thì em hay chở bạn đi cầu ánh sao. Hầu như là cứ ngày nào cũng chở đi suốt gần cả tháng trời. Ra cầu ánh sao hả? Đúng rồi, làm ra cầu ánh đó? sao. Tại vì em làm ở quận 4. Tới một ngày sinh nhật của bạn, Dạ. em mới mua một cái chiếc bánh chưng em tặng. Thì bạn cảm động lắm, nhưng mà cũng gọi là chưa có gọi là yêu nhau. Anh chở em đi cầu ánh sao, xong anh nói với em á là em ơi, mai mốt mà mình có quen nhau á thì anh với em sẽ cùng nhau đi tới cầu ánh sao 365 lần thì mình sẽ cưới khoảng ngày 17 tháng 9. Thế là anh chở em qua bên đó, xong rồi ảnh ngồi chung với em trên cái chiếc xe máy thôi. Em mới lúc đó là không biết sao, em thích ảnh trước. Em mới nói là anh mà không tỏ tình với em là em tỏ tình với anh trước đó nha. Em mới bịt miệng bạn lại, bịt lại cho chị. Rồi sau đó cái em nói thôi để từ từ đi. Tại vì thật sự đối với em á, là quen á thì em muốn lâu dài. Cho nên em cũng không có nhất thời. Thì em cũng về em suy nghĩ. Rồi sau đó cái ngày 22 á cũng qua cầu ánh sao. Dạ đúng rồi. Và em mới nói lấy tỏ tình. Anh nói là anh yêu em làm bạn gái anh nha. Cái bạn lúc đó bạn mừng, bạn cười mà không có cảm động gì hết chị. Cái này người ta mừng, người ta cười đó. Cười lắm, hụt hẫng. Chứ em muốn làm sao, muốn khóc? Em muốn cảm động khóc, giống phim Hàn Quốc cái chị. Chắc là tại em làm chưa có đủ cái sự hấp dẫn, chưa có đủ cái sự lãng mạn. Rồi tới nay là ra cầu ánh sao đủ 365 ngày Dạ chưa? thì từ cái ngày mà anh Bình ảnh tỏ tình với em thành công rồi là bắt đầu từ ngày hôm sau là tụi em không đi cầu ánh sao nữa.
là tụi em bỏ cô ảnh theo luôn. Tạm Tới biệt bây giờ. nhau. Ủa gì kỳ vậy? Sao nói Rồi. là 365 đủ mới cưới rồi bây giờ rồi tỏ tình xong rồi nghỉ đi. Tại vì lúc đó công ty em nó chuyển công tác, nhưng mà anh qua làm sao là em muốn chuyển trọ. Có chọn được cái cầu nào bên đây chưa? Dạ không, tụi em chuyển một hướng mới là đi du lịch. Đi du lịch. Đi đi được đâu rồi? Tụi em đi được 42 tỉnh Việt Nam. Trời, Wow. đi nhiều dữ vậy? Chủ yếu đi bằng xe máy. Dạ. Ủa, không đi làm sao mà đi chơi không Dạ, vậy? cứ tranh thủ thứ bảy chủ nhật là hai đứa xách xe máy chạy từ Sài Gòn đi tới những cái chỗ nào mình thích vậy đó. Tại dự định là chụp ảnh cưới hết 63 tỉnh thành của Việt Nam. Thì tụi em đi trong 2 năm mấy rồi mà cũng chỉ chụp được có 40 mấy tỉnh thôi. Trong suốt 2 năm mấy các bạn quen nhau như vậy thì có cái câu chuyện dở khóc dở cười nào mà các bạn nhớ không? Đi chơi vậy chắc nhiều chuyện vui lắm. Dạ. Vui nhất của tụi em đó là câu chuyện là Con ong. Dạ đúng rồi, con ong, sự tích con ong của tụi em. Có một lần tụi em đi cắm trại ở ngoài Bình Châu. Tụi em hạ trại vào ban đêm rồi khoảng tầm 8 giờ tối. Xong sáng thức dậy em mới kéo cái tấm bạc ấy của cái lưới ra. Em chui cái đầu ra, em gọi anh Bình nói anh ơi bạn chạy đánh răng nè. Thì em vừa chui cái đầu ra thì ngay nguyên một ổ ong nằm ngay đó luôn. Nó bay tới nó chích em quá trời luôn. Trời nghe nói Nhưng mà- nổi da gà hết trơn vậy. Khi mà dựng trại xong thì mình đâu có thấy ong, buổi tối ong nó cũng nằm im, nó đâu có ra đâu. Bị ong chích nhiều quá xong em la, em chạy ra khỏi lều. Nhưng mà chưa hết, trong ngày hôm đó luôn khoảng cỡ mấy phút sau em mới mắc vệ sinh quá, mà chỉ biết ở ngoài biển thì đâu có nhà vệ sinh đâu. Em mới nói anh ơi dắt em đi cái bụi nào cũng được. Thế là ảnh mới dắt em đi tới một cái bụi. Em cái bụi đó chị là em cũng quan sát kỹ lắm nha. Em vừa ngồi xuống, em vừa tụt cái quần xuống là nguyên một bầy ong lại chích em nữa. Lúc đó là không biết chạy làm sao đâu á. Em hoảng quá, em la lên. Xong rồi tổng cộng trong buổi sáng ngày hôm đó là em bị chích cỡ 10 mấy mũi. Mà không bị gì hết trơn hả? Dạ, bởi vì ong Cái ong đó là ong lá á chị, nó chích Nhỏ nó chỉ nhỏ là thôi đúng không? Dạ. nhỏ nhỏ, nó chích nó chỉ là cái sưng là nó ngứa liền à, chứ nó không có độc. Nhưng mà về hôm sau cũng bị sốt. Tự tích con ong nữa hả? Hay là Dạ. em Chưa có chị, một còn lần nữa chưa chị. nữa hả? Một đợt tụi em đi Huế mà đi xe máy về thì trên Đi đâu đường- hết mà đi xe máy luôn? Dạ. Dạ. Ồ. Về á thì ngay khúc Ninh Thuận thì tụi em đang chạy xe tí tận cái có một cái gì đó nó bay vô mặt, tại tụi em đội nón full face hết, cũng che áo rồi hết, là bao tay rồi hết luôn. Em mới quẳng, em mới tấp vô lề mới coi đó là cái gì. Tại vì em tưởng á, là nó giống như là xe nào mà nó chạy bên kia Văng đường á, đất, nó văng văng- đất văng sình, mà em tưởng tượng cái khác nữa chị, là phân bò. Thì cuối cùng lọc nón ra, không phải, nó là ong ruồi, ong mật á. Rồi. Nó bay nguyên một đàn luôn, mình thấy tối đen luôn á. Hỏi sao lại la em mới quay lại, Là cũng chích cổ. Dạ. nó không biết nó bò sao, nó bò nó len vô được cái chích chân cổ, chích 2 mũi. Nó bay vô người em, nó chích luôn. Và nhiều lúc hai đứa đi tiệc hay đi đám cưới mà ở dưới quê á chị, cũng đang ngồi ăn mà tự nhiên ong đâu nó cũng bay tới nó chích em. Có 2 lần Nếu đi vậy đám là cưới em chị. phải đi nghiên cứu, em đi khám bác sĩ đi, em coi nhiều khi trong cái người em nó có cái chất gì đó mà nó hấp Trong dẫn máu được. nó có cái gì Đúng đó. rồi. Là người hết sự tích cầu ánh sao qua sự tích con ong. Rồi còn cái gì Còn nữa câu không? chuyện gì, có biến cố gì giận hờn gì nhau không? Chia tay Nãy giờ thấy đồ gì vui không mà có cái gì mà Biến cố thì có một lần là em bị giận, mà giận oan chị. Bữa đó thì thấy cô này im lặng, mình nhắn tin thì trả lời là cục ngủng á. Vậy đi. Cái bắt đầu em mới tìm Gì hiểu lý vậy do. hả? Thì ra là bả ghen. Vậy Tại vì vậy? em thì có mấy cái nhân viên nó hay nhắn tin, nó hỏi thăm này nọ, rồi anh ăn chưa, ăn gì đó. Thì cái bắt đầu chị ghen lên. Mình biết là nó giận đó, nhưng mà không biết sao lần nữa. Dạ thì lúc đó thì là anh Bình ảnh đi nhậu về, xong rồi ảnh ngủ say rồi. Thì em ngồi kế bên, em thấy cái điện thoại của anh nó cứ sáng hoài à. Em đọc được tin nhắn toàn là con gái nhắn thôi. Mà mình là Mà bạn một gái. người hay nhiều người? Dạ một người. Dĩ nhiên là phải ghen Đúng rồi. Em cũng im, em không nói gì hết. Rồi xong được mấy ngày thì anh Bình có hỏi em là có cái chuyện gì mà sao thấy em lạ quá. Thì em cuối cùng em cũng nói ra. Thì em cũng nói là anh có nói chuyện thì anh nói chuyện ít với người con gái khác thôi, đừng có quan tâm nhiều quá vậy đó, không là em ghen. Khi mà hai đứa em nói chuyện xong nói chung là hết giận. Là Nhanh lắm chị. dạ Nói chuyện xong là cả 3 phút là hết xong. giận. Mà Dạ. không nói để cả tuần. Vậy rút kinh nghiệm lần sau có gì ta nói liền đi. Đúng rồi chị, thì tụi em có một Không, cái nhưng dấu mà em đó. vậy là em cũng giỏi đó, chứ nếu mà chị lúc đó bạn trai chị mà ngủ như vậy mà chị nhìn mình thấy cô nào nhắn vô bài chị đập điện thoại luôn chứ đừng giỡn. Đập điện thoại thì có một lần là anh Bình cũng đập điện thoại. Ủa vậy hả? Dạ. Anh vậy? Không phải em đập mà ảnh có một cái tật là mỗi lần mà nhậu về là anh nói nhiều, anh cứ nhây. Em mới bực mình, em nói anh im lặng đi. Mà nói cái gì? Anh cứ nói cái chuyện trên trời dưới đất gì không á chị. Xong rồi ảnh mới hồi ảnh giận, bệt giận xong rồi im. Thế là em nhắn tin cho anh không buồn trả lời luôn. Hồi về nhà anh tức quá, anh đập điện thoại luôn. Nhiều cái xỉn, nhưng mà trong cái xỉn nó có cái khôn của nó. Dạ. Em đập cái điện thoại của bắp. Nguyên nhân cũng là từ cái nhậu mà Đúng ra. rồi. Cái bỏ đi.
Em nói chung là em giảm bớt rồi chị. Đó em 4 thằng uống một kết bia chứ giờ em còn 2 thằng uống kết thôi chị. Giảm người á ha. Giảm người Nhưng mà nói chứ vui thôi, tại vì em cũng giảm bớt rồi và cũng có cái giới hạn của nó. Hai bạn đã giới thiệu nhau về với gia đình chưa? Hai em quen nhau xong khoảng cỡ 2-3 tháng gì đó là em có dắt anh Bình về nhà em. Và anh Bình cũng có dắt em về nhà ảnh rồi. Ba mẹ hai bên thì cũng đã đồng ý cho hai đứa em quen nhau tới bây giờ. Tính kết hoạch kết hôn gì chưa? Tụi em thì tính tháng 4. Ồ, Dạ. coi ngày rồi xong hết rồi ha, sắp Dạ. tới rồi ha. Hai gia đình đồng ý hết luôn rồi. Dạ. Hai bạn đã thực sự hiểu hết được những cái tánh tình của nhau, tính nết của nhau, thói hư tật xấu của nhau hết chưa? Có khi nào mình ngồi mình nói chuyện với nhau về những cái mình muốn đối phương thay đổi không? Nhiều khi trước mặt bạn em hoàn hảo quá chắc cũng không có gì thay đổi đâu chị. Em á hả? Còn lâu á. Ảnh thì nói chung là tất cả mọi thứ tạm thời là ok. Nhưng mà chỉ có một cái là nhậu nhiều. Thì em chỉ muốn là bây giờ anh bớt nhậu lại, nhậu ít thôi. Cái gì cần thì mình đi, chứ đừng có nhậu nhiều quá, không có tốt cho sức khỏe. Với mà anh nói nhiều về rồi nhiều lúc hai đứa lại giận nhau. Còn em? Em thì bạn gái em có một cái tật là ngủ nướng. Tức là điện thoại hẹn giờ á chị, hẹn một lần á là có 6 múi giờ thôi để dậy á chị. 6 giờ, 6 giờ 10, 6 giờ 10, 20, 6 giờ 30. Giờ cũng khó đổi lắm chứ bộ đâu phải dễ đâu. Nhưng mà thật ra nghiêm túc thì chị vẫn là khuyên em thật sự giống như cái ý muốn bạn gái của em đó là em phải nên bỏ bớt nhậu. Thay vì thời gian Cũng vui đó vui thôi, 1-2 chai được rồi. mình dành cái thời gian mình tâm sự với nhau, mình chia sẻ với nhau, định hướng làm sao đó phát triển kinh tế, phát triển tài chính, rồi vạch ra cái tương lai như thế nào. Hai bạn được cha mẹ ủng hộ hết trơn là quá hạnh phúc rồi. Em chỉ có điều muốn nói là em rất là cảm ơn anh Bình. Em rất là hạnh phúc và cảm ơn anh. Vì từ lúc em quen biết anh thì anh đã tạo cho em rất là nhiều bất ngờ cũng như là niềm vui mà từ lúc trước đến giờ là em không có được. Em yêu anh rất nhiều. Phải vậy trời đó. Đến đây thì anh cũng mang một cái món quà đặc biệt dành cho em. Đây là chiếc lắc tay. Lắc tay này á, với nghĩa là mong muốn là giữ em mãi bên anh. Và cái lắc này á, thì cũng muốn là siết tay em lại, không cho đôi tay này nắm lấy người khác. Trời. Anh run quá rồi. Đừng lắc cái tay này rồi còn vậy hồi mới quen tặng cái lắc chân là ý nghĩa gì? Ý vậy là chói chân chị, bây giờ chói tay để tụ bộ. Coi như là em là bích cửa rồi đó em. Dạ. Nó có cái này chị, cái lắc tay này á thì em thấy nó mỏng manh quá. Nhiều khi mà mình đi tới cả đời còn cả 100 năm lận. Cho nên em mới chuẩn bị thêm một món quà nữa hả? là một cái sợi dây xích. Rồi đó cái gì vậy? Bởi vì cái lắc tay á nhiều khi nó còn đứt được, chứ cái sợi xích này em tặng thì chắc là nó mãi mãi nó ở bên tụi em. Trời đất ơi. Đâu cho tôi mượn dây xích để coi nó dài em không? kiếm cái cột nào rồi em xích Dài vô đó luôn đi. Em thấy điều đặc biệt này như thế nào? Dạ em vui quá à. Em không biết nói gì hết á. Em chấp nhận dây xích luôn hả? Dạ chấp nhận luôn chứ giờ yêu mà. Hai em sinh ra là dành cho nhau rồi đó, chúc mừng hai em. Chúc mừng em rất nhiều. Rồi chọn rồi đó nha, chấp nhận chịu xích rồi là sau này không có ân hận gì hết trơn nha. Dạ. Rồi nắm tay nhau thật chặt, xích ảnh lại luôn đi. Chị nghĩ cái xích này xích ảnh á. Mỗi lần đi nhậu á chị xích lại. Đúng rồi, xích lại. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn. Chúng tôi có những phần quà sau đây. Một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal. Một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ The Symbol. Chúng tôi còn có một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ thương hiệu Mom and Baby Casting. Và một thẻ xem phim đến từ Cinebox trị giá 1 triệu đồng. Và ngoài ra là 4 bình sữa của chương trình Yêu là cưới anh chị và các bạn. Xin mời. Không ấy em quay đi. Xích nhau rồi phải có bình sữa để đẻ con thôi. Học quá. Và cơ hội món quà mà các bạn nhận được đó chính là một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ thương hiệu The Symbol. Xin chúc mừng hai bạn. Bài quá, em bây giờ bình sữa rồi ha. Thôi chúc hai bạn hạnh phúc nha. Tính đến thời điểm này chúng ta đã yêu nhau được 1 năm 3 tháng 26 ngày. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai. Xin mời. Wow. Rồi, mời hai em. Rồi, xin mời hai bạn. Xin chào chị Cát Tường, anh Quang Bảo. Em tên là Đặng Thanh Sơn. Năm nay em 28 tuổi. Em đến từ Tân Phú, Đồng Nai. Em đang làm Và công việc hiện gì? tại công việc của em là cán bộ
của xã Chợ Cổ. Rồi. Dạ chào chị Cát Tường, anh Quang Bảo, chào quý vị khán giả đang xem chương trình. Em tên là Huỳnh Thị Ngọc Ngoãn, năm nay em 26 tuổi. Em hiện là nhân viên y tế của công ty. Em quê ở Đồng Nai nhưng mà hiện tại thì em làm ở thành phố Hồ Chí Minh. Rồi là hai người yêu xa hả? Yêu xa là được bao lâu rồi? Tính tới thì thời điểm này là tụi em quen nhau được 1 năm 3 tháng 26 ngày. Thì các bạn gặp nhau cái ngày đầu tiên trong cái dịp nào? Bạn của anh này là em chồng của chị em, chị ruột của em. Bạn của anh này là em chồng của chị ruột em. Của chị ruột em, rồi hiểu. Dạ. Rồi sao nữa? Bạn của ảnh là cho số điện thoại của em rồi ảnh nhắn tin làm quen. Khoảng 4 ngày sau thì ảnh có công việc phải đi xuống Sài Gòn thì anh này có hẹn em ra gặp mặt. Thì cái ấn tượng đầu tiên của em là tại vì cái lần đầu tiên em gặp con gái là rất là ngại. Em không bao giờ mà nhìn thẳng vào mặt người con gái mà lần gặp mặt đầu tiên. Em chỉ có nhìn cái mái tóc thôi. Là lần đầu tiên là em kết cái mái tóc. Lần đó thì ảnh đi chung với một người bạn. Thì em cũng lần đầu gặp ngại nên là có nhờ một em gái chở ra. Nhưng mà tới đó thì nhỏ em có công chuyện nên là đi về. Em một mình vô gặp hai anh đó. Thì anh này là im lặng không mà bạn của ảnh toàn nói không à. Nên là lần gặp đầu tiên thì em cũng không có ấn tượng gì. Em không nghĩ là sau này mình sẽ quen với ảnh. Vậy thì tới lúc nào, bao lâu sau thì lúc đó mình biết là chính thức quen nhau là cái lúc nào? Nhớ chính xác là ngày 23 tháng 9 năm 2016. Nhớ rõ dữ. Là tụi em chính thức quen nhau. Ngày hôm đó là cũng có uống một chút bia và về mạnh dạn thì nhắn tin nói chuyện. Thì em có tỏ tình với bạn gái em. Sao đó không gọi mà nhắn tin? Tại vì gọi ngại sợ. Thường có vẻ nhát gái quá ha. Em quen được mấy mối tình rồi? Cũng nhiều lắm chị. Nhiều mà sao nhát dữ vậy? Nhưng mà cái đó là cái làm những cái tính tình nó vậy rồi mình không có sửa được chị. Rồi bao lâu mới là cái lần hôn nhau đầu tiên? Cái lần hôn nhau đầu tiên thì em nói với chị chứ nó giống như là không biết nói sao nữa. Kiểu như là dạng như cha không con vậy đó. Tình cha ấm áp như vầng thái dương. Hả? Làm sao? Em được ví như là cha không con. Tại vì lúc đó là tụi em cũng quen nhau được cũng hơn 6 tháng rồi. Thì chỉ có 2 đứa trong phòng thôi. Và nói chuyện thì em có bạn gái em mà chỉ được hôn trán. Ông hôn trán rồi ông nói giống cha con. Chính thức thì mới đây thôi. Đó là kỷ niệm 1 năm quen. 1 năm quen nhau mới là hôn nhau hả? Dạ. Giác em lúc đó làm sao em? Em cứ nghĩ là sau này cưới xong mới được hôn nhau. Trời đất ơi. Giống như Chú cho đám mèn đẹp cưới ơi. hôn mà. Cười mới được hôn á. Thì cái kỷ niệm mà vui nhất của em á là khi về gia đình đó là vào dịp 30 tháng 4 năm 2017. Thì nói chung là em rất là vui vì lần đầu tiên về với gia đình bạn gái thì bên gia đình bạn gái, bên bà nội với bà ngoại là rất là hài lòng và rất là thương. Và bên cha mẹ với anh chị cũng thương cho nên em rất là vui. Lần đó thì về là hôm sau ảnh có mua quà xong rồi lấy lòng, ông bà cũng rất hài lòng. Hôm sau thì tụi em đi biển, anh này là nấu ăn rất là ngon, gia đình em rất là thích ảnh. Rồi còn về phía nhà của ảnh? Là lần đó nhà của anh là có đám cưới của một người em trai của anh. Lúc đầu thì rất là rung, hồi hộp nhưng mà cha mẹ của anh thì rất là dễ gần, rất là dễ. Coi như là hai cha mẹ là đều đồng ý hết, đều dễ chịu hết, không có vấn đề gì hết. Tôi tức quá, tôi phải hỏi là còn vậy có cái kỷ niệm nào giữa hai người trong quá trình yêu nhau không? Lần đó thì về nhà của ảnh xong rồi sáng hôm sau thì ảnh có chuyến đi từ thiện nguyện ở Bảo Lộc. Lúc đó đi thì trời rất là lạnh luôn. Lần đầu tiên mối tình đầu em ngồi sau xe một người con trai thì anh này kéo tay ôm ảnh là cảm thấy rung động. Dạ, rồi được lên Bảo Lộc ở cổng trời ngắm mây, em là lãng mạn, chỉ cần vậy thôi là em vui cảm động. Xong rồi cái chuyến thiện nguyện của ảnh là sớm quá nên chưa có tới, thì tụi em quyết định đi Đà Lạt là đi cả ngày luôn. Rồi xong rồi lúc quay về là ngay cảnh hoàng hôn. Trời rồi mắc mưa nữa. Ủa rồi không có ngủ qua đêm nào hết trơn? Dạ không, về luôn. Đi trong ngày, Đà Lạt Bảo Lộc mà đi trong ngày luôn. Lên nhà em còn chưa ngủ lại ở nhà nữa, lấy đâu qua đi. Mà trong quá trình đi thì anh rất là quan tâm chăm sóc em, vậy là rung động rồi.
Với lại tụi em quen nhau á, là cũng được ví như là cái tình yêu trong mưa á chị. Hầu như là tụi em gặp nhau lần nào cũng 10 lần là hết, cũng 8-9 lần là mắc mưa, đều đi dưới mưa. Tại đang đi chơi với trời quang mây tạnh, nắng chang chang vậy đó, cái tự nhiên ông trời kéo mây tới là mưa. Ông trời mà không hiểu lý do tại sao hai em kiếm cái chỗ núp đặng hung đó mà tại không chịu hung. Trời nụ hôn trong mưa là thích lắm luôn. Có cái lần đó thì em chở bạn gái em đi Sài Gòn, thì trở về quận Nhất, trung tâm quận Nhất thì ở nhà thờ Đức Bà. Thì tới đó cũng trời cũng đẹp lắm. Nhưng mà không hiểu sao không đi chưa được giáp vòng nữa là mưa rất là lớn và tụi em phải trú mưa. Và lần nữa là tụi em chở bạn gái em về Củ Chi. Sau khi trên đường về á, thì một cơn mưa tới, cơn mưa rất là lớn, nước chảy rất là xiết, và em với bạn gái em mới trú ở một cái mái hiên nhà. Tới đó thì em có tặng cho bà xã một món quà. Tự nhiên bất ngờ lắm, được tặng quà là lúc đó quen mấy tháng rồi. Cuối cùng mà mở ra món quà là gì trọng? Là chiếc lắc tay. Tưởng đâu tặng cái áo mưa chứ. Nói vậy thì lòng đó chị. cho tới bữa nay đi lên phim trường này cũng bị mắc mưa đó chị. Ở đây mà tới đây thì ở đây không mưa, nhưng mà cháu tụi em xuất phát đi là vừa bước ra khỏi cửa thôi là trời mưa rất là lớn. Ê, vậy lát hồi quay xong á, hai bạn ở đây chơi khoảng chừng 2 tiếng đồng hồ đi, để cho mọi người đi về hết, hai bạn về sau. Chờ hai bạn ra về mưa. Hai bạn đã thật sự hiểu hết nhau chưa? Có một hiểu hết những cái tật xấu của nhau. Em thấy tất cả đều tốt, nhưng mà nói chung là trong quá trình quen thì phải có giận hờn, giận nhiều lắm, giận hoài luôn. Giận vì lý do gì? Bữa đó là em uống rất là nhiều, uống nhậu từ trưa cho tới tối. Thì sau khi về thì em có gọi nói chuyện điện thoại, nhưng mà em không biết là em nói cái gì. Là lần đó là bạn là đi nhậu, nhưng mà chiều em nhắn tin thì nói không có nói là đi nhậu. Xong rồi tối về em điện thoại em họ nghe cách nói chuyện giống như là nói chuyện gì mà không có nội dung. Là em nghi rồi. Dạ, nói lung tung luôn. Em mới tắt điện thoại, là giận lần đó giận khoảng 1 tuần. Sáng ra em nhắn tin, em nói em có nhận lỗi, thì bạn gái em mới nhắn tin lại đúng một dòng, một câu mà em nhớ tới bây giờ luôn. Em không chấp nhận là xin lỗi, đừng bao giờ nhắn tin cho em nữa. Sáng mở mắt ra là thấy ảnh ở đó rồi, ảnh năn nỉ rồi, xong rồi nói bỏ nhậu. Bây giờ bỏ chưa? Dạ tụi em bỏ nhậu được hơn 6 tháng rồi chị. Wow. Nói chung là không phải là bỏ luôn, nhưng mà chỉ có bằng vui thì nhấp môi thôi, chứ em không có uống. Em nếu muốn anh thay đổi thì em chỉ có một mong muốn là, tại vì anh không phải nói dối nhưng mà hay thất hứa. Em mong là ảnh đừng có như lời bài hát của anh Đừng Hoàng Phúc là hứa thật nhiều, thất hứa thì cũng hứa thật gì nhiều. mà không giữ lời. Ví dụ như cuối tuần em xuống em chở bạn gái em đi chơi, nhưng mà cái cuối tuần cái công việc nó đột xuất đi, thì ở xã thì có công việc đột xuất em không có xuống được. Thì em mới nói với bạn gái em là thôi bữa nay anh không xuống được thì thôi anh sẽ hẹn em vào dịp khác. Đó. Ý là hứa cuối tuần mình mới đi chơi vậy thôi, đợi ngày cuối tuần mình hứa. Mới có đầu tuần là anh hứa xong rồi xảy ra việc rồi mới đi không được vậy làm thôi. cho người ta trong nóng là thật lực chở em cho cái nguyên tuần cho nó nhanh. xong cái xuồng ta. Vậy còn phía em thì em muốn bạn gái em thay đổi nói gì? chung là bạn gái em thì em chỉ có một mong muốn nhỏ thôi, đó là bạn gái em mỗi lần mà giận á thì nên chia sẻ với em. Chứ mà bạn gái em giận em một cái là em có nhắn tin nói chuyện cỡ nào bạn gái em cũng không có nói, mà nó nhắn tin trả lời em rất là ngắn gọn. Em chỉ cần là bạn gái em chia sẻ với em cái đó để em biết đường em sửa thôi, chứ không nói thì em đâu có biết em đã gây ra cái lỗi gì đâu. Dự tính là khi nào cưới? Dạ 30 tháng 4 2018. 2018 sắp cũng tới sắp rồi. tới Cố gắng tranh thủ thời gian sắp xếp ha. Bây giờ gia đình ủng hộ hết rồi. Đây là món quà quê lần đầu tiên đến với chương trình thì hai em gửi tặng. Chưa kịp nói. Rồi, bánh sữa cacao. Rồi, kẹo dừa. Cảm ơn hai em nha. Đặc sản của Đồng Nai và của Bến Tre. Cảm ơn hai em rất là nhiều. Thôi giờ chị cũng xin thay mặt chương trình, chị muốn nói với hai em vài lời như vậy. Đây là một cái tình yêu đối với bạn gái là một cái tình yêu đầu đời, rất là đẹp. Hai bạn yêu nhau 1 năm mà hung có 2-3 lần là đối với chị cũng rất là đặc biệt. Thì hy vọng rằng là mình nắm chặt tay nhau và mối tình này nó sẽ còn nhiều nụ hôn hơn nữa. Mai mốt lấy nhau về hôn bù nha. Ơi ông nhát quá, sao không lấy được vợ. Chúc hai em hạnh phúc nha, cố gắng lên nha. Rồi.
Xin cảm ơn chị Cát Tường, anh Quang Bảo. Nói chung là hôm nay tới với chương trình thì em rất là vui. Cũng cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện cho em với bạn gái em là ngồi ôn lại những kỷ niệm đã qua. Em cũng có một vài lời muốn chia sẻ với bạn gái em. Thì em thì nếu mà tính tới điểm này thì chúng ta quen nhau cũng được vỏn vẹn cũng sắp xỉ cũng gần 1 năm rưỡi rồi. Thì cũng sắp tới ngày đám cưới thì anh cũng mong là em sẽ yêu anh nhiều hơn nữa. Nhưng mà anh thì cuộc sống anh là vậy. Nhưng mà có cái là em thì hay giận, hay hờn, thì nói chung là nhiều lúc anh rất là buồn. Thì anh chỉ muốn nói với em thôi, anh chia tay. Tại vì nếu tuy rằng đã như vậy rồi nhưng mà anh thiệt sự là anh muốn chia tay. Thì muốn chia tay thì anh có một bức thư, thì mong là em sẽ đọc và hiểu anh nhiều hơn. Thương em, tính đến thời điểm này chúng ta đã yêu nhau được 1 năm 3 tháng 26 ngày. Trải qua bao nhiêu sóng gió, bao nhiêu giận hờn, những giọt nước mắt, những vui buồn trong cuộc sống chúng ta cũng đã đều trải qua. Anh cảm ơn ông bà cha mẹ đã tạo điều kiện để hai đứa mình quen nhau. Và cho đến ngày hôm nay anh biết được rằng anh không thể nào mà sống thiếu em được. Anh muốn mình sẽ về chung một mái nhà, chia tay những tháng ngày cô đơn và buồn tủi. Sau tất cả là chốn lối đi, đoạn đường ta có nhau, Ta sẽ có một gia đình hạnh phúc. Hãy làm vợ anh nhé. sau tất cả mình cùng nhau sẽ chia, buồn phiền không thể khiến đôi tim nhàn nhòa, và ta lại gần nhau hơn nữa. Có những lúc đôi ta giận hơn. Xin lỗi, Anh xin lỗi. Anh xin lỗi vì cái lời nói vừa rồi làm em đau lòng. Và anh hứa sẽ dành cho em cuộc sống hạnh phúc nhất bằng tình yêu của anh. Sao chơi ác vậy cưng? Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn. Phần thưởng mà các bạn có thể nhận được bao gồm một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Định Nga Bridal, một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ The Symbol, một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting, và một thẻ xem phim Cindy Box trị giá 1 triệu đồng. Và ngoài ra là 4 bình sữa chi diệu của chương trình Yêu Là Cưới. Xin mời các bạn. Rồi, quay đi nào. Và phần quà các bạn nhận được đó. Ủa nữa hả? Chúc mừng. Các bạn đã nhận về cho mình là một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ thương hiệu The Symbol. Xin chúc mừng hai bạn. Kính thưa quý vị, như vậy là thời lượng phát sóng của chương trình đã hết. Nếu như quý vị yêu mến chương trình Yêu Là Cưới thì nhớ đón xem chương trình vào khung giờ rất quen thuộc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 nha. Và quý vị cũng có thể xem lại chương trình thông qua kênh YouTube của chúng tôi, đó chính là MCV Media và cổng thông tin Love TV. Hãy luôn nhớ nhấn nút subscribe và ủng hộ cho fanpage Yêu Là Cưới quý vị nhé. Còn bây giờ thì Quang Bảo và Xin chị chào, Xin chào, hẹn gặp lại.
3 tháng tìm hiểu. Sau đó Hùng dẫn nhau ra bờ kè để tỏ tình, lợi dụng sơ hở chỉ ra chỗ khác đánh lạc hướng. Cái Hùng Ê, cái chiêu này cũ quá mà cũng gạt được mấy cô này hoài. Sau khi em up hình lên Facebook thì bạn gái của em hay có tụi em là bắt cả hai tay nên đi từ ngoài Nha Trang đi vô Sài Gòn để gặp em. Mà chia tay rồi. Sao tự nhiên cái chuyến này sao? Ghen. Chia tay rồi mà. Có quyền. Nghĩ em bắt cả hai tay á. Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ 7 hàng tuần trên HTV7.